Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ làm những giỏ hoa giấy bằng cùng với các chai nhựa. Các bạn cùng theo dõi mình làm nhé, xem là kết quả như nào. Chúng ta cùng làm nào. Chúng ta chuẩn bị những cái giấy như thế này để chúng ta làm cánh hoa nhé. Cánh hoa thì tùy theo khẩu thuận, ai thích cái hoa to thì chúng ta cắt cái to, còn không thì hoa bé thì mình thích bé, mình chỉ làm bé bé thôi. Và đây là cánh hoa của mình đây như này. Ở đây mình đã cắt được rất nhiều cánh hoa rồi các bạn nhé. Và bước tiếp theo thì chúng ta sẽ dùng một cái chai nhựa. Cái chai nhựa thì mình sẽ cắt đi và các bạn sẽ cắt bé bé như thế này. Cứ cắt lần lượt bé bé như này, tại vì là cắt này nó rất mất thời gian nên mình sẽ chuẩn bị trước. Đây. Chúng ta sẽ cứ tiếp tục cắt như này, bao giờ hết thì thôi. Đây mình sẽ làm một màu hồng và một màu xanh các bạn nhé. Đây bây giờ mình sẽ làm gió hoa màu hồng trước. Và đây là cái xốp nến các bạn ạ, để mình làm đi trên nhé. Đây cái xốp nến màu.
Đây các bạn ơi, đây mình làm thêm màu xanh này. Màu xanh cũng rất là đẹp nhé. Còn đây là bình màu hồng của mình. Cái này thì các bạn thích thì treo lên cũng được mà. Treo lên rất là đẹp. Chắc là lát là mình cho cái giỏ treo cho các bạn xem. Đẹp chưa? Đây màu xanh. Màu xanh những trông rất là sinh động. Và bây giờ mình sẽ cho dây mình treo cho các bạn xem nhé. Đây các bạn ơi, mình cho vào giỏ nhá. Cái giỏ thì mình không trang trí, nếu bạn nào cẩn thận thì trang trí thì đẹp. Đây, cho vào giỏ thì thế này các bạn. Đấy. Đây, có đẹp không các bạn? Đấy. Treo giỏ đây. Làm cũng rất là đơn giản, chỉ giấy, cái này người ta gọi là giấy lụa. Giấy lụa với lại các chai nhựa, chai mình tái chế lại. Mình làm gió hoa. Còn những cái hạt này là hạt xốp màu rồi. Hạt xốp màu thì rất là sẽ ra hiệu họ bán những cái đồ đấy là có mà. Đẹp chưa? Đấy, các bạn thích màu nào?